Hello, have you seen? Hello. Hôm qua mình vừa mới gặp nhau ở event sao nhau nên đã quyết định vớ lấy nhau luôn để quay một clip trả lời mấy câu hỏi cho mọi người. Bình thường rap mấy cái question ở trên Instagram đã là có bình thường rồi, bây giờ mình trả lời luôn cho là máu em nhỉ? Mình làm hẳn một tập luôn cho các bạn. Đúng. Wow, khá là nhiều câu hỏi các bạn ơi. Cơ duyên nào hai chị gặp nhau ạ? Hai người có biết nhau trước đó không ạ? Tất nhiên là mình sẽ biết chị Xin rồi. Từ hồi mà lúc sát thủ. Thực ra ấy, chị biết em ấy là tại vì hồi trước chị tưởng một mình chị là Phí Quỳnh Anh thôi. Nhưng chị xuất hiện trên mạng một ngày một đứa nào đấy tên là Phí Phương Anh. Chị mới ui, đây thế nào? Có phải em mình không? Thế chị cũng nhiều lần muốn gặp em để hỏi quê em ở đâu, em có họ hàng gì với chị không? Quê em ở Hà Nội thôi. Nhưng quê chị ở Thái Bình cơ. Thì chắc là bọn mình chỉ là cùng họ thôi, chứ không hoa gì cả. Sao như bạn này không chữ khác nhỉ? Bạn này có một cái phông chữ gọi là phông chữ đánh máy. Mình muốn hỏi lại bạn làm sao bạn có phông chữ này được không? Mình cũng muốn hỏi lại bạn ý. Nên làm gì lúc buồn kìa? Nên làm gì lúc buồn à? Lúc buồn thì chúng mình nên gì đó vui hơn. Chị nghĩ bạn nghe câu hỏi của em bạn còn buồn hơn ấy. Sorry. Thế chị hay làm gì? Chị á, đầu tiên là gặp chị em này. Nếu mà chị em mà bạn bè mà không ai có thời gian rảnh thì chị sẽ đi bơi lội, tập thể thao sẽ khiến mình kiểu dành thời gian quên đi. Đấy, đúng rồi, sau mình sẽ đi shopping. Nhưng mà đúng rồi, dạo này em đi shopping hơi nhiều. Nhưng mà đừng có buồn quá, vì buồn quá shopping sẽ bị tiêu tiền quá nhiều, cho nên là cũng phải vừa phải thôi. Nhưng brand mà Phương Anh đang thích kìa, Chanel, Phương Anh thích Sun Hoàng, Balenciaga, LV, Prada. Đúng, Prada chị cũng thích. Yes. Mà chị thì chị hay thích mấy quần áo thì ngoài những hãng em kể là chị cũng rất thích rồi, nhưng chị vẫn hay thích mấy hãng kiểu nó trẻ trung hơn một tí. Ví dụ coi là Wild Project này hay Scoot, cái đồ chị rất là hay mặc, nói chung là nó kiểu hầm hố, chiến đúng rồi. Đấy, mấy brand kiểu đó. Ai á? Con chim. Em thề luôn. Ôi, chim biết mở cửa. Dã man. Chim ơi, chim. Thế chị có họ hàng với nhau không? Hello. Em có mạnh bạo với chim rồi. Em chỉ hello. Nó chỉ kiểu hello. How to deal with haters. Ví dụ mà có người ghét thì mình cũng kiểu em hầu như là em chả giờ em quan tâm ý. Không đọc cái gì? Không đọc. Có mền. Tốt nhất là không đọc, tại vì đọc nhiều. Thật sự là có những lần là em đã đọc rất nhiều rồi, nhất là cái hồi mà em mới thi The Face xong ấy, em đọc nhiều quá, thế là em bị tự nhiên khóc luôn đi chị ạ. Đấy là một cái phản ứng bình thường thôi, tại vì kiểu khi mà con gái xong mình mà cũng còn trẻ ấy, khi mà đọc mấy cái comment đấy thì như là mình sẽ bị chửi mình mà sao mình có thể vui vẻ được, mà lúc đấy mình chưa có đủ khả năng để mà mặt mình trơ trẽ lại mấy cái đấy, nên chị cũng bị rất là nhiều rồi, từ cái hồi bộ ba sát thủ đến bây giờ thì bây giờ mặt chị cũng hơi trơ nhẹ rồi ấy. Thực ra là bây giờ thì mình sẽ hạn chế đọc mấy cái đấy, cái nào mà nó có mang tính kiểu góp ý thực sự thì mình sẽ đọc thôi, còn đâu thì nên bỏ qua em ạ, chứ đọc nhiều là đầu lắm. Đúng rồi. Con gái vai rộng thì nên mặc đồ như nào để bớt bị kêu đàn ông ạ? Tốt nhất là mặc những cái đồ mà che vai đi, không mặc áo hai dây nhiều. Cũng có một cách, hoặc là để tóc dài, tóc dài xong rồi làm xoăn, đúng rồi, nó để thẳng xuống như này. Tóc dài thì sao mà gọi đàn ông được? Đấy. Nên là chung là mái tóc quan trọng em ạ. Hai chị có bao giờ ghen tị một điểm gì đó ở đối phương không ạ? Em thích hai chị. Chị ghen tị nó chiều cao em ạ. Cao vãi. Em ghen tị gì nữa? Em ghen tị gì nữa? Không ghen tị gì hết. Một người không ghen tị gì luôn ý. Một người em quá là lương thiện. Không biết ghen tị gì, tại vì kiểu chả giờ mình suy nghĩ đến cái vấn đề đấy. Được, thôi thế cũng được, thế đỡ mệt đấy bạn. Chị định bao giờ lấy chồng ạ? Chị đã biết bao giờ lấy chồng ý đã thì có người yêu đâu. Em hai chị có định yêu nhau không? Wow, em mình thử không? Thôi em. Chị thảm không? Ôi, tiếng mà thử thì hot như là Minh Triệu với Kỳ Duyên luôn. Ê. Không phải là điểm suy nghĩ đáng sợ lắm đấy. Không, mình có thể giả vờ. Sợ. Thế thì cả hai đứa đều không có chồng luôn. Câu chuyện đi hơi xa rồi. Việc làm thêm đầu tiên của chị
Việc làm thêm đầu tiên của em là gì? Đó là đi làm mẫu ảnh. Chị cũng thế. Mà việc làm thêm đầu tiên của em là nó chỉ có 500.000 đồng thôi. Ui 500.000 là còn cao ấy. Ôi giờ chị còn kiểu chụp từ nó có mới 300.000. Thế xong rồi phải một thời gian sau khi mà được nhận cái phong bì mà 500.000 đầu tiên mình kiểu ui sướng nhở. Cái cảm giác mà lần đầu tiên nhận cái số tiền đấy em còn chụp ảnh lại luôn ý. Thế em hơi quá đấy. Kiểu bị sướng quá, kiểu lần đầu tiên kiếm được tiền. Những cái gì lần đầu tiên thì em rất hay lưu lại. Chị có đam mê nhảy không ạ? Em thắc mắc lâu rồi không trả lời ạ. Em khá là đam mê. Em còn thỉnh thoảng ước mơ làm idol Hàn Quốc từ hồi bé. Nhưng mà thực sự là mình không thể nhảy được. Không nhảy được giống chị cũng nhảy được. Cái cơ thể của chị nó không gắn kết được với đúng cái rồi, nhịp điệu ấy em. Nhịp điệu, ôi dồi ôi. Em thì kiểu em có thể nhảy đúng nhịp nếu mà em luyện tập, nhưng mà cái em gầy xong rồi mấy cái động tác của em nó không được chắc chắn. Đúng rồi, chị cũng thấy nó rất là kiểu nó cứ lỏng lẻo nó không được. Nhưng mà tại vì thực ra chị cũng không biết nhảy, nhưng mà chị dạo này chị đã cố gắng bằng cách đi học nhảy để khi đi vào mấy quán club cho đỡ nhục của bạn. Em ơi, nhưng cứ bao giờ em đi về quán club là em thấy tay của em nó rất là thừa thãi. Thế bây giờ mình chỉ đứng mình nhún thôi. Nhưng mà thậm chí là người chị còn không có cái kiểu sóng ấy. Thế mà kiểu như này đúng không? Đấy. Nhưng mà chị kiểu cái nào ấy chị toàn phải kiểu như này ạ. Ai khóc nỗi đau này. Một vài tip giảm cân lành mạnh. Ủa em có đứa giảm cân đâu. Em chưa bao giờ giảm cân hết. Không, nhưng mà chị cũng đã một lần phải giảm cân rồi. Những hồi khi mà mình mới có người yêu ấy. Có người yêu thì xong 2-3 tháng đầu là hay được kiểu đi ăn nhiều ấy. Thì lúc đấy đã có lần mình đã tăng lên đến tận phải 53 cân. Wow. Ui, lúc đầu chị cũng nghĩ là kiểu dạng người của chị là kiểu không bao giờ có thể béo được ấy, nên mình cứ ăn thôi. Xong đến một ngày đến một cái độ tuổi nhất định thì cơ thể mình, chị nghĩ là em chưa đến tuổi thôi. Em mong em đến. Em đừng mong. Tại vì cách đây tầm 2 năm, cuối năm 2017 chị có nói chuyện chị Chi Pu. Xong rồi chị Chi bảo là ôi bây giờ chị ăn là bắt đầu bụng dưới của chị có rồi. Xong rồi chị bắt đầu kiểu em ăn bụng em chả biết làm sao ấy. Rồi xong rồi chị bảo là mày cứ đợi đấy chờ xem. Không ngờ chỉ có 1 năm sau thôi ấy, em. Sau thôi à? Là nó đầu tích luôn rồi kiểu. Nói chung là em cứ cẩn thận đấy. Chết rồi. Cái ngày này hôm nay nhá chị sẽ nốt lại. Để khi nào 1 năm sau ấy, 1 năm sau em lại. Nhưng bộ mặc có lần thì cuộc đời nó đi về đâu ạ? Nghĩa là những bộ mặc có một lần thì cuộc đời nó đi về đâu ạ? Thì mình mặc lần thứ 2 nữa. Thực ra hồi trước chị đã toàn mua xong rồi mặc một lần em ạ. Chị đã có một thời gian đã như thế rồi. Cứ nhìn món đồ đấy mà nhìn thấy mặc lần thứ 2 thì là mình đã bị kiểu chán. Nhưng mà đấy là một cái tính vô cùng là xấu. Nên nhưng mà cũng may là mình cũng không kiểu vứt đấy hoặc là mình bỏ đi, mà mình đi garage sale lại bán thì nó cũng ok. Nhưng bây giờ thì đã rút kinh nghiệm, nếu mình mà mấy cái món đồ mà mình mua ấy thì mình sẽ nhìn nó, mình phải cảm nhận được là mình mặc lại được lần thứ 2, lần thứ 3 mà mình vẫn không chán. Đấy, còn mình trừ mấy cái kiểu món đồ kiểu basic ra thì mấy cái đấy đã có sẵn trong tủ rồi. Bây giờ nếu muốn mua thêm thì phải mua những cái món nào mà mình mặc lại được 2 lần. Đúng rồi. Hoặc là nếu mà những cái bộ áo nào mà đã xuất hiện trên Instagram hay Facebook rồi thì mình có thể mặc khi mà mình đi chơi không thường thôi. Đúng rồi, mình không chụp coi như được. là mình chỉ mặc một lần thôi. Chụp phần trên, thực ra mình cũng mặc nhiều lần. Chị cho em hỏi chị cao và nặng bao nhiêu? Em cao 1m74 và nặng bây giờ là 46 cân. Ủa. mới giảm đi 2 cân rồi. Mới giảm 2 cân lại giảm? Em không biết, hay là cân hỏng. Còn chị thì 1m67 mà nặng 49 cân em ạ. Hoặc cũng có thể 50 nữa. Đợt trước em 49. Chị nghĩ em ít cũng phải 50 cân ý. Thì nhìn nó mới thì mình ngon nghẻ được. Nhưng mà thực ra người mẫu thì gầy một tí thì mặc đồ cũng sẽ trông dễ đẹp hơn. Nhưng mà để trông ngon nghẻ hơn. Nhưng mà có một vấn đề là không phải là gầy là mặc đẹp đâu. Hôm nay em vừa đi thử quần áo thì có những cái loại quần mà em không thể mặc được, như kiểu quần bó hay là quần thể thao. Nó bị rộng quá đúng không? Em mặc xong như con ếch. Cái chân nó. Em yên tâm, cái ngày này 1 năm nữa thôi em sẽ có một cái cơ thể khác. Chết rồi. Thế chắc là đẹp lắm nhỉ. Béo. Nhưng mà nó to bụng dưới chứ nó không phải to với cái chỗ khác đâu. Không à. Quỳnh Anh bằng tuổi mình, cuộc sống mình hiện tại áp lực với tiền bạc, không biết Quỳnh Anh có áp lực gì không? Mình nghĩ là ai thì cũng sẽ có những cái áp lực riêng thôi. Công việc của ai cũng sẽ có những kiểu
những cái vấn đề riêng ấy, và mình cũng vậy, chỉ là những cái vấn đề của mình sẽ không bao giờ kiểu cho lên mạng, tại vì mình muốn là cuộc sống của mình xung quanh mọi người nhìn vào nó sẽ thấy đều kiểu vui vẻ, tại vì mình cứ suy nghĩ những cái vui vẻ tích cực và mình thể hiện ra bên ngoài thì những kiểu mấy cái vui vẻ tích cực nó sẽ quay lại với mình, nên là mình cũng không bao giờ than vãn hay cái gì lên mạng xã hội cả, vì nếu mà càng than vãn thì nó sẽ lại càng có nhiều cái áp lực hơn. Tạm thời thì cố gắng sẽ tìm cách vượt qua nó, và sau đấy khi mà đã trải qua áp lực rồi thì hãy cố gắng kiểu như là suy nghĩ và luôn nghĩ tới những cái gì vui vẻ nhất để những cái đấy nó sẽ đến với mình. Đúng rồi, cái đấy là đúng đấy nhá. đúng rồi. Hai chị đã có bao giờ lúc suy sụp chưa? Động lực nào làm hai chị hết suy sụp? Chắc chắn là phải có rồi chứ. Tất nhiên rồi, con người mà. Nhưng mà những cái lúc mà mình suy sụp thì mình cũng chỉ kiểu ngồi ở nhà buồn buồn một tí thôi, còn sáng mai mình sẽ phải vượt qua nó ngay. Nhưng mà chị nghĩ là với các bạn trẻ mà chưa có kiểu đủ khả năng để mà vượt qua nó ngay ấy, thì không nên ở nhà. Đúng rồi, đúng rồi. Tại vì khi mà buồn mà mình ở nhà, đặc biệt là ở nhà một mình, kiểu cái không gian nó bị bí bách, bị bứ ấy, xong mình mà không việc gì làm ấy thì sẽ rất dễ bị có những cái suy nghĩ kiểu tiêu cực hơn, và cảm thấy mình kiểu bị bí bách và càng làm mọi thứ nó nặng nề hơn, nên là mình nghĩ tốt nhất là đi ra ngoài. Chơi. Đấy, đúng rồi, đi ra ngoài, cứ đi ra ngoài trước đã, xong rồi bắt đầu tính sau. Đúng rồi, đi ra ngoài chơi là gặp nhiều điều mới lạ hơn, đúng rồi, nó sẽ kiểu phát triển trí não hơn. Xác. Thời đi học chị xin có mối tình nào không ạ? Mối tình đi học thì nhiều lắm em ạ. Wow. Nhưng mà chỉ là kiểu đi học ấy thì chỉ kiểu thích nhau xong để đấy thôi. Chỉ kiểu nắm tay thôi đúng không? Khi chả nắm tay ấy, thì nhìn nhau là đủ hạnh phúc rồi ấy. Em thì trong cái thời đi học thì em chưa quen bạn nào ấy. Em không hiểu được cái cảm giác đấy. Thì cũng giỏi đấy. Không phải, không hiểu sao mà mọi người không thích em chị ạ. Chắc là em gầy quá. Với là em chính em cao. Hồi đấy các bạn nam thường đi học thì các bạn chưa lớn hết ấy, nên là em sẽ cao hơn các bạn nam, đúng không? Các bạn nam trẻ con thì không ai thích kiểu yêu bạn nào mà kiểu hơn mình cao hơn mình đâu, trừ khi những bạn nào mà kiểu đặc biệt lắm thì sẽ thích. Kiểu cực đặc biệt và cá tính. Tại hồi xưa thì chị hay kiểu đi văn nghệ ở trường ý, thì hay biểu diễn thì mọi người thì chắc là trông cũng xinh xắn, nên là nhiều các bạn cũng thích, nên họ hot girl. Nhưng mà cũng không có một tí nào quá đặc biệt cả. Không, thực ra cũng có một mối tình đặc biệt, là một bạn thích từ lớp 6, thích nhau từ lớp 6, xong rồi vẫn thích nhau dai dẳng lớp 9, mà chỉ thích nhau lớp thôi nhá, đi ra ngoài coi như không quen nhau luôn. Không hiểu cái gì, không hiểu cái gì. Nhưng mà ở về nhà có chat với nhau? Có luôn, có chat xong rồi gọi điện alo các kiểu, nhưng mà đến lớp là cũng ngại các bạn thôi. Nhưng mà xong cùng bây giờ bạn ý là kiểu bạn thân của chị tận bây giờ luôn. Mình chả quen ai hồi đi học rồi. Bây giờ thấy phung phí cuộc đời quá. Em đây phí Vân Anh mà. Khung ảnh treo đồ giường chị mua ở đâu thế ạ? Cái này thì mua ở IKEA, và cái này là mua được một ở hàng kiểu vintage ở bên Úc. Wow, xách tay từ bên Úc về. Em dạo này rất stress vì mụn ý chị á. Cái này cũng khó tư vấn nhở? Không biết là bạn ý là bị mụn gì? Đúng rồi, chắc là mụn trắng rồi. Nếu mà em bị mụn ấy, tại vì chị cũng không gặp, với cả chị cũng không phải là nhân viên kiểu người tư vấn có thể hiểu biết quá rõ ràng về da liễu, nên chị cũng không dám tư vấn qua đây nếu mà chưa gặp em. Nên chị nghĩ là tốt nhất em nên đi ra những cái kiểu clinic hay là bác sĩ những cái gì về da liễu ấy thì có thể. Nhưng chị thì chị vẫn thích ra kiểu mấy cái clinic chuyên về trị mụn hơn, thì người ta sẽ kiểu hiểu rõ hơn. Nhưng mà cũng nên đi những cái chỗ nào uy tín nhá, chứ đi mấy chỗ mà kiểu không uy tín lắm, bôi linh tinh lại hỏng da hơn chết. Hai chị kể về lần đầu gặp nhau và ấn tượng đầu với nhau đi ạ. Lần đầu gặp nhau là lần nào nhớ, mình không nhớ được điểm nào nhở. Suy nghĩ lại. Chị chỉ nhớ có một hôm cũng hơi lần đầu gặp em là chị gặp em đi với Eden ở cái quán Ben cà phê. Em nhớ lần đầu gặp chị rồi. Em gặp chị lần đầu tiên là ở chị hôm đấy là chị sang công ty FM19, lúc đấy bọn em giỗ tổ. Thế là chị đi xong rồi giỗ tổ xong rồi chị đi đấy là lần đầu á? Đấy là lần đầu luôn á? Đấy là lần đầu luôn á? Mình tưởng không nhớ, mình nhớ. Em bảo có lần đầu em phải chụp ảnh lại, sao lần đầu với chị em không chụp ảnh lại? Không, vậy lúc đấy kiểu
chị không? Ừ. Em dậy từ 5 giờ sáng nên em không thể make up hay À hóa ra đấy. đúng rồi, lần đấy là mình đi quay MV cho Monster. Đúng thì rồi. đi cùng với cả anh Aiden là quản lý của Monster. Thế là mình đi ra một cái công ty, đấy là công ty gì nhỉ? Công ty đấy là của Katinsa. Công ty có tên Sa. Thì anh Aiden cũng làm ở đấy đúng không? Thế Vâng. mình đi theo anh Aiden. Thì anh lúc đấy cũng ở trong công ty đó. Thế là hôm đó là ngày giỗ tổ nghề. Đúng rồi. Thế là có một cái có đồ mâm Đồ cúng ở các đấy. thứ và đúng 5 giờ sáng. 5 giờ Dỗ sáng. đúng 5 giờ sáng. Đấy, mình gặp nhau vào lúc 5 giờ sáng một ngày hôm đó. Không nhớ hôm đấy Nhưng chị mà mặc cũng gì, kiểu- hay là mặc em như nào, không có ký ức, chị chỉ nhớ chị cúng gì thôi. Nhưng mà nói chung là chỉ lướt qua nhau tại vì chị xin phải đi luôn. Ừ. Không có thời gian làm gì hết, bọn mình thì cũng phải xốc cỗ. Rồi thì ngay lúc đấy trong nó cũng hơi nhút nhát. Nó cũng lúc đấy 5 giờ sáng thì chắc cũng khó để mở lời hơn chị. Nên thôi lần đầu cũng không có ấn tượng gì lắm. Bỏ qua. Chị có khó khăn gì khi vào Sài Gòn lập nghiệp không ạ? Cái hồi đầu thì em không thấy khó khăn gì tại vì em bé quá em không hiểu được rõ. Lúc đấy là em bao nhiêu tuổi nhỉ? Em mới 19 Là mới thi The Face xong và đúng không? đúng rồi, là thi The Face xong và em sau khi thi là em đã nghĩ là em sắp hết cả vali rồi nhá, em quay về Hà Nội rồi nhá và em định tiếp tục công việc là học. Nhưng mà cuối cùng thì tự nhiên mọi người lại gọi vào làm việc ấy, thế là em đi vào luôn. Xong rồi vào thì kiểu mọi thứ cũng có nhà cửa hết rồi, lúc đấy thì kiểu chỉ vào làm việc thôi, nghĩ rất là đơn giản. Nhưng mà sau khi mà bắt đầu phải đi thuê nhà rồi tự phải làm các thứ thì bắt đầu mới thấy khó khăn. Đúng rồi. Những lúc mà mình bắt đầu tự lập thì mình nghĩ thì mình sẽ thấy dễ thôi, nhưng mà lúc làm thì bắt đầu có nhiều thứ hơn ấy. Lúc thực ra mình vào Sài Gòn cũng rất là nhiều lần rồi, thế nên mình đã quen dần với cái không khí trong này. Nên là lúc mà kiểu chị bắt đầu vào Sài Gòn thì cũng không có kiểu quá nhiều bỡ ngỡ. Nhưng mà lúc đầu vào thì mọi thứ cũng suôn sẻ, tại kiểu cũng có bạn bè. Nhưng mà cũng đến một thời gian mà kiểu mình kiểu bị một mình hẳn, kiểu một mình, nghĩa là cái lúc mới vào Sài Gòn là có người yêu đấy, nên là đỡ hơn, tập với cái chuyện mà cô đơn hơn một chút. Tại vì thực ra trước đấy chị chưa được nghĩ là chị sẽ ở một mình được, lúc nào cũng phải nghĩ là sẽ có một ai đấy ở cùng. Nhưng mà khi bắt đầu quen với việc ở một mình rồi thì tự nhiên cảm thấy rất là thoải mái và rất là kiểu enjoy về cái việc ở một mình như thế. Tại vì khi mà ở một mình thì mình có nhiều không gian riêng cho bản thân và mình có thể kiểu suy nghĩ nhiều cho bản thân và mình đấy. Không đi để mạng khổ quá thôi. Khi mà kiểu em cứ bao giờ em đi tìm nhà hay là gặp những cái chuyện gì kiểu khó khăn về cuộc sống ấy, kiểu về nói chung là sự sinh tồn ở Sài Gòn này phải đi tìm nhà hoặc là đi thuê nhà ấy, là chỉ có một mình thôi, không có ai cả. Cứ bao giờ phải đi chuyển nhà là chỉ có một mình nữa, không có người yêu gì hết. Hay là mình đã trả lời gần hết những câu hỏi mà các bạn hỏi rồi. Nếu mà các bạn mà có những câu hỏi gì mới lạ hơn thì có thể để lần sau nhé. Còn bây giờ thì Xin chào, hẹn gặp lại. Bye bye. Happy Sin Sin. còn đến nói đầu thôi mà. Bye bye.